Tiếng chuông, tiếng của ngôi lời nhập thể vẫn đang vang lên trong cuộc sống chúng ta. Ngài đến để mời gọi, hàn gắn và kết nối yêu thương. Ngài là đấng cứu độ, là Emmanuel, Thiên Chúa ở cùng chúng ta. Một khi được Thiên Chúa ở với và ở cùng, chúng ta hãy mở lòng ra đón Chúa và đón mọi người. Đêm nay chốn thiên cung rộn ràng, chiều thần thánh tâu muôn cung đàn hỉ hoan, ngợi mừng đấng cứu tinh ra đời, trần hoan hỡi hãy vui mừng lên. Gloria in excelsis Deo, Gloria in excelsis Deo. Đêm nay đấng cứu tinh ra đời, mục đồng hỡi đến suy tôn vua tình yêu, nơi hang đá khó khăn cơ hạn kia người đã viếng thăm trần gian. Gloria in excelsis Deo, Gloria in excelsis Deo. Con Thiên Chúa đã hiến thân mình và người đã sống trong tâm tình hòa bình. Muôn dân hỡi hãy tin nơi người, vì người đến thắp lên niềm vui. Gloria in excelsis Deo, Gloria in excelsis Deo. Rộn ràng tiếng Chúa ngân thanh bình, nguyện cầu Chúa Giáng sinh ban nhiều